Nhưng mà hiểu được cái chân lý này thì làm đầu tư cũng thắng, làm kinh doanh cũng ngon, mà gia đình cũng hạnh phúc, vợ chồng cũng êm ấm. Cái chuỗi tiến trình để cho chúng ta từng bước được cải thiện được mọi thứ trong cái cuộc đời này của chúng ta. Thì tôi đã sắp xếp vào theo tiến trình, hàng năm nó đều theo một cái tiến trình như thế này. Nó có thể là tùy từng năm, có năm nó sớm hơn, nhanh hơn một chút thôi. Đầu tiên là chúng ta sẽ làm việc với lớp, đầu tiên là lớp Zikline, mùng 6, mùng 7 tháng 1. Cái lớp này thì tôi sẽ hướng dẫn cho anh em cách đọc cái bức tranh tài chính của chính mình. Không dễ đâu nhá. Để chúng ta hiểu, để chúng ta làm đúng về bức tranh tài chính của chính mình và có những cái giải pháp phù hợp. Thì hiểu được cái bức tranh tài chính, đọc được cái báo cáo tài chính của chính gia đình nhà mình ấy, thì mình mới có con đường để mình đi tiếp. Cái bước này gần như là hoạch định hoặc là viết một cái dự án cho cuộc đời. Bởi vì nhiều người làm từ trước đến giờ ấy, mình đi ra trường mình làm nó không có một cái đích nào hết. Nó rất là mông lung. Và nó rất là nhiều cái sự kiện nọ xảy ra, sự kiện đấy xảy ra mà mình liên tục mình chạy theo sự kiện. Mình không có một cái hoạch định tầm xa, mình không có một cái sự sắp xếp về tiền bạc, mình không có một cái tính toán về chiến lược, làm thế nào để mình có được cuộc sống nó thư thái, làm thế nào để có cái cuộc sống mà nó thực sự là đúng như cái ý của mình. Thế vậy bao nhiêu trong số anh chị em ở đây có được 2 tháng mỗi năm để đi du lịch? Để tôi xem là chưa có ai, đúng không ạ? Thế vậy làm thế nào để mình hoạch định được cái điều này thì mình phải có những cái trí tuệ ở trong cái chương trình này. Chính xác ở đây là mình trả lời câu hỏi tại sao, câu hỏi why. Tại sao tôi phải làm điều này? Thì từ cái tại sao này thì bây giờ chúng ta cần phải hiểu sâu hơn là cái bối cảnh thực trạng để mình có thể tăng tốc được, để mình giúp cho mình đạt được những điều này. Thì đi đến một cái lớp có tên là tối đa hóa lợi nhuận. Thì ở trong cái chương trình Zikline này ấy, nó một phần của cái lớp này nó đang nằm ở trong cái lớp mà 4 buổi tối học webinar với tôi. Webinar. Tóm lại là học về tài chính nó cần có rất nhiều kiến thức về khoa học tâm lý. Nếu như bạn hiểu được cái điều này, bạn có thể làm được tốt tất cả mọi việc luôn. Cái này là bên trong, còn cái này là bên ngoài. Đây, thế để hiểu được cái này thì nó có mô phỏng lại hai cái thằng này. Đây là thằng này, thằng bên trong này là chính là cái trên này. Còn lại cái bên ngoài chính là cái này này. Đây, chính là cái này là cái bên ngoài này. Đây này, cái này là bên trong này. Còn cái này chính là bên ngoài. Nếu như mình hiểu cái bên trong của mình, hiểu cái bức tranh tài chính của mình bên trong, xong mình lại hiểu cái bên ngoài gồm có này là kinh tế toàn cầu này, vĩ mô này và rất là nhiều các thứ khác liên quan đến bên ngoài. Các cái chỉ số của nền kinh tế, chỉ số của nền kinh tế. Thì từ tất cả những thứ này thì bắt đầu mình mới kết hợp giữa cái thằng bên trong này, kết hợp giữa thằng 1, kết hợp giữa thằng 2 thì bắt đầu nó mới đi ra cơ hội. Đây, thì nó chính là cái chỗ này. Cho nên là cái cơ hội của mỗi người khác nhau là khác nhau. Bởi vì cái bên trong nó khác nhau, bên ngoài khác nhau. Có những người thì cái vùng giao này nó rất lớn. Có nghĩa là cái cơ hội này nó cực kỳ nhiều. Cái này là cơ hội. Thế vậy tại sao lại phải học cả cái này? Bởi vì nếu mà không hiểu cái bên trong của mình thì mình có hiểu thằng bên ngoài mình cũng không làm gì được. Tôi hiểu rằng là kinh tế thế này, thế kia, thế này, thế kia, thế này, thế kia, cơ hội thế này ở đây. Nhưng mà đối chiếu lại với chỗ này, mình chẳng có cái gì cả. Thì làm sao mà mình đúc kết được thành cơ hội này được? Có bột thì mới hột được nên hổ. Bột là nó ở đây. Ngu muội không hiểu cái này bên trong là con người mình, gia đình mình, gia sản mình đang có, công việc mình đang có, mọi thứ mình đang có. Mình cứ đi tìm cái bên ngoài thì nó bằng không. Cho nên là mình phải học cái thằng này để hiểu cái thế giới bên trong mình, cái gia đình nhà mình, vợ chồng con cái nhà mình đang có cái gì. Thì bắt đầu mình mới nghiên cứu thằng bên ngoài. Nghiên cứu thằng bên ngoài xong tìm điểm chung của hai cái thằng này ở đâu thì đây nó là cơ hội. Cho nên là khi mà mình không hiểu được về bản thân mình, hiểu được cái thế giới bên trong, mà mình cứ đi tìm phù du ở đâu ấy, đến một lúc nhá, bạn quay trở lại nhá, bạn nhìn ra nhá, bạn không tin vào mắt mình luôn. Cái số 1 này nó không có một cái gì cả, nó dũng tích. Mình cứ đi đuổi hình bắt bóng ở bên ngoài. Tối đa hóa lợi nhuận là tôi nói toàn cái thứ bên ngoài thôi. Còn Zikline là toàn thứ bên trong. Hai cái thằng này bên trong nó phải tìm ra được điểm chung này thì đây nó mới là cơ hội. Đầu tư kinh doanh có thành công hay không, có thành bại hay không, nó ở đây. Thế vậy là ở trong bất kỳ một cái gì bạn đều phải nghiên cứu cả hai cái này. Mối quan hệ gia đình, bạn phải tìm hiểu cái bên trong của bạn ở đây. Bạn phải hiểu đối phương, hiểu người chồng của mình là cái bên này ở đây. Và hai cái con người này nó phải có một cái điểm giao nhau như thế này. Thì cái mối quan hệ nó mới trở nên tuyệt vời được. Còn nếu không, bạn ở trên cách xa hoàn toàn với chồng với vợ của mình ở dưới, hai cái này nó chẳng có liên quan gì đến nhau cả. Chắc chắn đến một ngày chúng ta sẽ đường ai nấy đi rồi. Tương tự như vậy, bạn này, bố mẹ là bên trên này, con là bên ngoài này,
Thế vậy là mình phải hiểu được cái con người của mình bên trong, hiểu được đứa con của mình là cái thế giới bên ngoài, thì phải tìm được một cái điểm chung là hai bố mẹ cộng với con. Đấy, mình bản thân mình ở trên, con ở dưới, có cái điểm chung gì không, để có được cái cơ hội, để có một cái lý do để kết nối ở đây không, thì nó mới kết nối được. Doanh nghiệp cũng thế. Đây gì? Đây là công ty gì? Đây là từng cá thể trong doanh nghiệp gì? Nếu người ta doanh nghiệp mà nếu như mà nhân sự không tìm ra được một cái điểm chung nào ở đây cả, thì người ta đến người ta cũng đi rồi. Người ta không ở lại với mình. Kinh doanh này, kinh doanh này anh em này, kinh doanh này. Đây là công ty của mình, sản phẩm dịch vụ mình có ở trên này. Đây là cái thứ khách hàng mong muốn ở phía dưới này, khách hàng mong muốn này. Nếu như thứ doanh nghiệp mình cung cấp và cái mong muốn của khách hàng ở dưới mà không có cái giao thoa này thì bán cho ma nó mua. Không ai mua hết. Bởi vì cái thứ mình cung cấp không đúng với cái mong muốn của khách hàng. Cho nên là cái này là phải nghiên cứu rất kỹ. Cái nghiên cứu bên trong và nghiên cứu bên ngoài, hai cái này nghiên cứu cực kỳ kỹ. Và sau khi nghiên cứu kỹ rồi mới tìm ra cái điểm chung, thì mình chỉ có thể làm tốt nhất ở cái điểm chung này thôi. Thế vậy là gì? Ví dụ nếu như trên này là chồng, dưới này là vợ, thì điểm chung của hai vợ chồng ít nhất là con cái. Nếu như không nói chuyện được cái chuyện gì khác thì nói chuyện về con cái, nó sẽ chạm được trái tim của nhau. Thì sau khi nói chuyện về con cái thì bắt đầu nó mới dần gợi mở ra các cái vấn đề liên quan đến con. Nào là gì? Để con tốt, đúng không? Thì bố mẹ nào chả thương con thì bây giờ muốn con tốt thì nó sẽ cần phải có môi trường học tốt, nó còn cần phải có những bạn bè tốt, nó cần phải có những cái đồ dùng học tập tốt, nó cần phải có tất cả những thứ tốt. Thì những cái thứ tốt đấy nó mới liên quan đến tiền. Thì từ đấy bắt đầu mới nói chuyện về tiền. Chứ hai vợ chồng mà vừa mới gặp nhau phát nói chuyện về tiền phát là dễ choảng lắm. Đấy, cho nên đầu tiên phải bắt nguồn từ cái chung. Nhưng mà hiểu được cái chân lý này thì làm đầu tư cũng thắng, làm kinh doanh cũng ngon, mà gia đình cũng hạnh phúc, vợ chồng cũng êm ấm. Đừng bắt ai phải làm cái gì theo mình. Khi nào bạn nghiên cứu được cái mong muốn của mình bên trong và cái mong muốn của họ, đó là cái thế giới bên ngoài, và hai cái đấy nó chung điểm nhau thì vào việc. Còn chưa chung thì phải tìm ra bằng được ra điểm chung thì mới nói được. Còn không tìm ra được điểm chung á, chỉ đánh nhau vỡ đầu chảy máu thôi. Cho nên đầu tư cũng thế. Muốn đầu tư được thì mình phải có cái nhìn vào cái bên trong. Bên trong này là tài sản tôi có gì, nợ của tôi bao nhiêu, dòng tiền hàng tháng của tôi như thế nào, chi phí cuộc sống của tôi là ra làm sao. Tôi phải rất hiểu cái bên trong này của tôi. Sau đó tôi mới đọc cái dữ liệu bên ngoài, nào là PMI, nào là lãi suất, nào là CPI, nào là vân vân và mây mây ở đây. Xong bắt đầu tôi mới nhìn xem là kết hợp hai thằng này nó mới ra cơ hội. Cơ hội tới là cổ phiếu, đúng không? Mình mới soi lại bên trong này, chỗ này có tiền. Cái ô này của mình đang có tiền mặt. Tiền mặt này mình đang rảnh, mình chưa làm gì, mình sẽ dùng cái này để mình vào cái cơ hội này. Thì tất cả những cái chỉ số kinh tế vĩ mô các thứ này nó gọi là phân tích cơ bản. Sau đó là kết hợp giữa phân tích cơ bản và phân tích kỹ thuật thì nó sẽ ra cái phân tích bên ngoài. Kết hợp với lại cái phân tích bên trong. Phân tích bên trong là gồm có tư duy, kiến thức, kỹ năng, hiểu biết và cả nguồn lực hiện có, tiền bạc. Thì kết hợp cái bên trong này với cái bên ngoài thì nó mới ra được một cái kế hoạch, một cái cơ hội cụ thể. Thì lúc đấy mới thành công được. Còn lại là phân tích bên ngoài nó nhiều đấy, nhưng bên trong của mình nó không phù hợp với cái nhiều đấy, thì cái chỗ chung này nó cũng rất là bé. Mình không thể đu chen với người khác được. Mình đu là mình gãy. Đây tôi lấy ví dụ như thế này. Phân tích như cách đây 3 năm trước, thế giới bên ngoài là thấy là bất động sản nông thôn rất ngon. Đấy, năm 2019 tôi có chia sẻ cho rất là nhiều anh em là bất động sản nông thôn rất ngon. Thì lúc đấy là gì? Phân tích bên trong là có những người ta vay 5 tỷ, nhưng 5 tỷ ở trong thế giới bên trong của người ta này nó chỉ tương đương với lại khoảng ở đâu đó là 20% tổng tài sản của người ta thôi. Thì người ta ok. Nhưng mà vì thấy cơ hội bên ngoài này ngon quá, cho nên nhiều ông cũng vay 5 tỷ, nhưng mà 5 tỷ đấy là bằng những 300% so với tài sản hiện có của người ta, hoặc là bằng 200% thôi. Đấy, bằng cách nào đấy người ta vay được, người ta nhờ ai đấy người ta vay được bằng lớn hơn cái số tài sản hiện có của người ta. Thế là khi mà thị trường có thay đổi thì đối với cái ông mà chiếm 10% tài sản thì nó chả vấn đề gì cả. Nhưng đối với cái ông này, khi thị trường thay đổi thì nó là một đống nợ khổng lồ. Cho nên là mình cần phải hiểu bên trong mình trước, hiểu bên ngoài này, xong kết hợp hai thằng này lại thì nó mới ra cơ hội được của mình. Được chưa? Ở trong mọi vấn đề trong cuộc sống này nó đều đến từ hai hình tròn này thôi. Vợ chồng có đánh nhau cũng đến từ hai hình tròn này thôi. Con cái có yêu thương nhau cũng đến từ hai hình tròn này thôi. Bố mẹ có hiểu được con cũng đến từ hai hình tròn này thôi. Kinh doanh có thành công được hay không, mình là cung cấp dịch vụ là hình trên, là bản thân mình. Thế giới khách hàng nó là hình dưới. Mình có đáp ứng được cái nhu cầu của người ta hay không, có đúng cái insight của khách hàng hay không, thì nó là hình này. Được chưa? Đấy, đầu tư cũng thế, kinh doanh cũng vậy, gia đình cũng vậy, quản lý doanh nghiệp cũng vậy, điều hành đội nhóm cũng thế. Nó là đến từ hai hình này thôi. Tất cả nó chỉ có vậy. Và hãy nhớ là mùng 6, mùng 7 tháng 1 là chúng ta có cái chương trình học tại nhà
ở trên Vinbox thì có thể đáp ứng được cho Dũng, nếu mà ngồi tối đa chắc khoảng được 10, 11 người, 12 người. Nếu ai muốn thì đăng ký với admin lên trên Vinbox ngồi cho nó năng lượng, tập trung cho 2 ngày. Chứ không đang ngồi học ở nhà thì tự nhiên lại óe con khóc, vợ kêu hoặc là cái gì đấy là mất tập trung, thì có thể đăng ký với Vinbox. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.